8 loại thức ăn không nên để qua đêm. Các chuyên gia dinh dưỡng khuyến cáo không nên để qua đêm 8 loại thức ăn này, vì không những chúng sẽ bị mất hết giá trị dinh dưỡng mà còn sản sinh ra nhiều độc tố gây ngộ độc hoặc dẫn tới hại gan, hại thận, thậm chí có thể dẫn tới ung thư hoặc tử vong. Thứ nhất, rau lá xanh. Rau lá xanh chứa hàm lượng nitrat cao. Khi nấu chín và để trong một thời gian dài hoặc để qua đêm, khi hâm nóng lại, nitrat sẽ biến chuyển thành nitric, là chất không tốt cho sức khỏe, làm ảnh hưởng xấu đến mạch máu, huyết áp và tiềm ẩn nguy cơ ung thư dạ dày, ruột, đại tràng, trực tràng. Vì vậy, nếu ăn không hết rau lá xanh thì chúng ta nên bỏ đi, tuyệt đối không để qua đêm rồi sử dụng tiếp. Thứ hai, canh, nước dùng để qua đêm trong nồi kim loại. Canh hay nước dùng để qua đêm trong nồi nhôm hay nồi inox dễ sinh ra các chất độc hại cho cơ thể, bởi trong chúng có chứa protein và các gia vị như mắm, muối, bột ngọt. Những chất này sẽ tạo ra các phản ứng hóa học, sử dụng lâu ngày sẽ phá hủy tủy xương, mất máu, suy thận, suy gan, vân vân. Đồng thời, sự biến chất của protein và các vi khuẩn trong canh nước dùng do để qua đêm khi đi vào dạ dày sẽ khiến cho người sử dụng dễ mắc các bệnh về đường tiêu hóa. Thứ ba, hải sản. Hải sản là thực phẩm giàu đạm, canxi, phosphor và nhiều khoáng chất khác. Nhưng hải sản cũng là thực phẩm dễ nhiễm vi khuẩn gây bệnh nhất. Vì có chứa nhiều đạm, nên nếu để qua một đêm dài, chúng sẽ bị phân giải đạm, biến chất. Đồng thời, việc hâm nóng lại nhiều lần cũng sẽ phá hủy các cấu trúc protein, sản sinh ra các độc tố, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe. Vì vậy, việc để hải sản đã nấu chín qua đêm rồi hâm nóng lại dùng là rất có hại. Thứ tư, trứng. Trứng luộc, trứng chiên cũng giống như các loại thực phẩm đã nấu chín khác, đều không nên để qua đêm. Không phải vì nó có phản ứng sinh ra chất độc gì, mà nó cũng giống như các thực phẩm khác, rất dễ bị vi sinh vật tấn công, gây ra ngộ độc. Nếu ăn vào không bị ngộ độc ngay lập tức, thì cũng sẽ tích lũy nhiều mầm bệnh và rất có hại cho dạ dày, đường ruột. Thứ năm, các món nấm. Nấm có cấu trúc đặc biệt nên vi khuẩn dễ dàng sinh sôi từ bề mặt rồi xâm nhập vào bên trong nấm. Do đó có thể thấy nấm dễ bị hư hỏng hơn so với các loại thực phẩm khác. Nếu để qua đêm, nó có thể sẽ sản sinh ra nhiều loại vi khuẩn gây đau bụng và tiêu chảy khi ăn. Tốt nhất là đừng bao giờ ăn lại các món nấm sau khi đã để qua đêm. Thứ sáu, các món chứa khoai tây. Khoai tây là loại thực phẩm có giá trị dinh dưỡng cao, chứa nhiều vitamin A, C và khoáng chất phosphor, canxi, sắt, kali. Ngoài ra còn nhiều chất xơ. Vì có nhiều chất xơ nên khoai tây được xem là một trong những thực phẩm ít calo điển hình, hỗ trợ tốt cho việc giảm cân và ăn kiêng. Tuy nhiên, nếu để qua đêm, khoai tây sẽ bị mất hết chất dinh dưỡng. Nếu ăn phải sẽ bị đầy hơi, khó tiêu hoặc có thể bị viêm ruột, viêm dạ dày. Thứ bảy, thực phẩm từ đậu nành. Một số món ăn từ đậu nành như sữa đậu nành, tàu hũ rất dễ sản sinh vi khuẩn trong môi trường thông gió kém. Tốt nhất chỉ nên để trong vòng từ 2 đến 4 tiếng. Nếu để qua đêm, lượng vi khuẩn tăng lên sẽ khiến cho đậu nành bị chua,
ôi thiêu và biến chất. Nếu ăn phải, sẽ bị nhiễm độc nặng, phải cấp cứu, thậm chí có những trường hợp bị liệt thần kinh dẫn đến tử vong. Thứ 8. Nộm, gỏi. Hầu hết các món nộm, gỏi đều sử dụng các nguyên liệu rau củ quả tươi sống để chế biến, vì thế sẽ chứa một lượng vi khuẩn cao hơn bình thường. Nếu để dành món này qua ngày hôm sau, dù được bảo quản trong tủ lạnh, vẫn không thể nào hạn chế được vi khuẩn sinh sôi phát triển. Khi ăn vào, dễ đau bụng, nôn ói hoặc gây ra các bệnh ở đường ruột, hoặc cũng có thể bị ngộ độc nặng. Cần nên lưu ý, dấu hiệu thông thường là trong vòng 3 đến 4 tiếng đồng hồ sau khi ăn phải thực phẩm có chất độc, cơ thể sẽ có những biểu hiện như nhức đầu, chóng mặt, nôn ói, choáng váng, mắt nhìn mờ, khó thở hoặc sốt cao. Nếu phát hiện có những triệu chứng trên, cần phải đưa ngay người bệnh đến cơ sở y tế để kịp thời sơ cứu và có hướng xử lý tốt nhất.